Hành động khoác áo choàng của Vương Hạc Đệ lên người Bạch Lộc khơi mào một cơn sốt trên mạng về cặp đôi này, cẩn thận với việc tình bạn bị dư luận thổi phồng. Khi Bạch Lộc than phiền bị lạnh, Vương Hạc Đệ lập tức đưa áo choàng cho cô, một cử chỉ hoàn toàn tự nhiên giữa những người bạn. Tuy nhiên, trên mạng xã hội, nó lại bị mổ xẻ thành một vở kịch dài tập. Khi chỉ một cái nhìn thoáng qua 0,5 giây được định nghĩa là sự ngọt ngào, hành động tử tế đơn giản nhất lại trở thành một bí ẩn phức tạp nhất. Hành động khoác áo choàng của Vương Hạc Đệ lên người Bạch Lộc khơi mào một cơn sốt trên mạng về cặp đôi này, cẩn thận với việc tình bạn bị dư luận thổi phồng. Ngày hôm đó, giữa chừng buổi quay phim, gió biển nổi lên, Bạch Lộc co ro lại, lẩm bẩm, lạnh quá, giọng cô gần như không nghe thấy. Vương Hạc Đệ nghe thấy, không nói một lời, anh quay người và đi về phía khu vực nghỉ ngơi. Khi quay lại, anh ta cầm theo áo khoác của mình và đưa thẳng vào tay Bạch Lộc. Toàn bộ quá trình chỉ diễn ra trong vài giây, nhanh đến nỗi Bạch Lộc thậm chí còn chưa kịp liếc nhìn Chin Lan thì đã cảm thấy ấm áp rồi. Sự việc này sau đó đã gây xôn xao trên mạng, với vô số những phân tích chóng mặt tránh bị nghi ngờ, mối quan hệ mập mờ, tại sao không mượn áo của một nữ nghệ sĩ cùng ngành. Dường như chỉ đơn giản là mặc áo khoác của một người bạn khác giới đã là khởi đầu của một cuộc đấu tranh quyền lực gay cấn, đòi hỏi phải điều tra kỹ lưỡng động cơ thầm kín của mọi người. Nhưng nếu bạn thực sự xem tập phim Dear In đó, bạn sẽ biết rằng không hề có nhiều kịch tính nội tâm như vậy. Đầu tiên, vai trò của Vương Hạc Đệ lúc đó là gì? Anh ấy là người dẫn chương trình, bất kể họ thân thiết đến mức nào trong đời thường. Trên chương trình anh ấy là ông chủ, còn Bạch Lộc là khách mời ở lại 2 ngày. Một vị khách phàn nàn bị lạnh, người dẫn chương trình đưa áo khoác, đó chẳng phải là phép lịch sự tối thiểu sao? Bất cứ ai trong hoàn cảnh đó cũng sẽ làm như vậy, nếu không thì trí tuệ cảm xúc có ý nghĩa gì? Hơn nữa, Vương Hà Đế đã chứng kiến tất cả những gì Bạch Lục làm trong 2 ngày đó. Khi đến nơi, anh ấy lập tức giúp đón tiếp khách, cư xử như một thành viên trong gia đình. Anh ấy đi siêu thị mua đồ dùng, tự bỏ tiền túi để bổ sung cho nhà trọ. Ngay cả khi bệnh thấp khớp tái phát, anh ấy cũng không nằm trên giường mà tiếp tục giúp dọn dẹp bếp núc và làm việc nhà. Với lòng hiếu khách như vậy, làm sao Vương Hà Đế có thể giả vờ không nhận thấy? Còn về mối quan hệ của họ, thật sự rất tốt. Họ đã cùng nhau đóng phim Tình Yêu Thành Phố và cũng cùng nhau ghi hình Running Man. Họ không chỉ là bạn nhậu ăn cùng nhau mỗi ngày, họ là những người thực sự hòa hợp. Khi cư dân mạng chụp ảnh họ mua đồ ở chợ, người qua đường nhầm họ là anh em ruột. Bạch Lục đã hài hước đáp lại, anh ấy là anh họ tôi. Chính vì sự cởi mở của họ, nên những tương tác của họ rất tự nhiên. Hãy nhìn những tương tác của họ, ánh mắt và cử chỉ của họ hoàn toàn không giả tạo. Họ không có vẻ là những người đang che giấu điều gì. Nhưng tại sao một logic đơn giản như vậy lại bị bóp méo trong mắt công chúng? Tác hại của việc diễn giải quá mức. Khi tình bạn bị chiếm đoạt bởi dư luận, tình bạn trong ngành giải trí, đặc biệt là trước ống kính, thường bị soi mói dưới ánh đèn sân khấu. Tình huống giữa Bạch Lộc và Vương Hạc Đệ không phải là trường hợp cá biệt, những trường hợp tương tự đã tràn lan trong ngành giải trí Trung Quốc trong những năm qua. Áp lực lên người nổi tiếng thường bắt nguồn từ sự bất lực khi bị cuốn vào cơn bão truyền thông. Khi Dear In lần đầu tiên lên sóng, nhiều cuộc thảo luận không tập trung vào chất lượng chương trình, mà lại tập trung vào Bạch Lộc. Mặc dù chỉ là khách mời để giúp đỡ, cô ấy đã trở thành lá chắn cho các cuộc thảo luận của công chúng chỉ sau vài tập. Tình huống này mâu thuẫn đối với người nổi tiếng. Một mặt, họ cần sự xuất hiện và tiếng vang để duy trì sự nổi tiếng. Mặt khác, họ phải cẩn thận bảo vệ không gian riêng tư và các mối quan hệ công việc của mình. Khi Bạch Lộc và Vương Hạc Đệ bị chụp ảnh đang cùng nhau đi mua sắm, người qua đường nhận xét rằng họ trông giống anh em ruột. Bạch Lộc đã hài hước đáp lại, anh ấy là anh họ của tôi. Về cơ bản là sử dụng cách tiếp cận nhẹ nhàng để xua tan bất kỳ suy đoán nào về tình cảm lãng mạn. Tuy nhiên, điều đó vẫn không thể ngăn cản cư dân mạng đào sâu vào đời tư của họ thông qua những chi tiết rời rạc. Hình ảnh công chúng rất dễ bị bóp méo bởi sự diễn giải quá mức như vậy. Khi tất cả sự chú ý tập trung vào liệu có chuyện gì đang xảy ra giữa họ hay không, thì hiệu quả công việc thực sự của người nổi tiếng lại bị bỏ qua. Hành động của Bạch Lộc trên chương trình giúp đỡ khách hàng mua sắm và kiên trì dù không khỏe thể hiện tinh thần trách nhiệm và tính chuyên nghiệp, nhưng những điều này lại trở thành thông tin thứ yếu giữa làn sóng tin đồn. Môi trường này cũng tạo ra một phản ứng dây chuyền trong ngành. Các báo cáo truyền thông cho thấy một số nhóm, để tránh tranh cãi, đang trở nên thận trọng hơn trong các hợp tác, cố tình giảm bớt sự tương tác giữa các nghệ sĩ nam và nữ hoặc yêu cầu khoảng cách lớn hơn. Nếu tâm lý ngại rủi ro này trở thành chuẩn mực thì các mối quan hệ đồng nghiệp và bạn bè bình thường sẽ trở nên bất thường. Trò chơi tường thuật giữa truyền thông chính thống và truyền thông tự thân, ai đang làm rõ vấn đề, ai đang kích động. Những tiếng nói trong không gian công cộng không bao giờ chỉ có một. Có sự khác biệt đáng kể trong phong cách tường thuật của truyền thông chính thống và truyền thông tự thân. Một số phương tiện truyền thông đã phân tích khách quan sự tương tác giữa Bạch Lộc và Vương Hạc Đệ trên chương trình, nhấn mạnh rằng họ là bạn bè 5 năm, đã hợp tác trong nhiều dự án và sự ăn ý tự nhiên của họ xuất phát từ sự thấu hiểu sâu sắc.
Bạch Lộc có thể nhận xét chính xác về điểm mạnh và điểm yếu của Vương Hạc Đệ trong vai trò chủ quán trọ khả năng lãnh đạo mạnh mẽ nhưng tính cách thô ráp, trong khi Vương Hạc Đệ có thể ngay lập tức nhận ra giọng nói giả tạo của Bạch Lộc. Mức độ thân thiết này không thể giả tạo trong thời gian ngắn. Tuy nhiên, kiểu đưa tin dựa trên sự thật này thường không có sức lan tỏa như nội dung giật gân hơn. Truyền thông tự thân được thúc đẩy bởi lưu lượng truy cập, có mô hình hoạt động hoàn thiện. Họ giỏi trong việc sử dụng biên tập rời rạc và tiêu đề cảm xúc để dẫn dắt suy đoán. Định nghĩa một cái nhìn thoáng qua trong 0,5 giây là sự ngọt ngào, và diễn giải ngôn ngữ cơ thể thông thường là tín hiệu thân mật. Sau khi những bức ảnh Bạch Lộc và Vương Hạc Đệ đi chợ được chụp, hashtag thăng ALMOSTTSOUZISTOVEIZGOINGTOFILMSEASON2 nhanh chóng trở thành xu hướng trên mạng xã hội. Mặc dù những liên tưởng như vậy rất thú vị, nhưng chúng cũng dễ làm mờ ranh giới. Hai khuôn khổ tường thuật này khác biệt đáng kể về hiệu quả lan truyền. Câu chuyện về tình bạn công khai phù hợp hơn với thực tế, nhưng câu chuyện về cặp đôi bí mật rõ ràng dễ gây ra sự đồng cảm về mặt cảm xúc và một cơn sốt bàn tán. Dữ liệu cho thấy các chủ đề giải trí được tạo ra tự nhiên có thời gian tương tác trung bình là 47 giờ, vượt xa 12 giờ của các chủ đề được lên kế hoạch. Sự khác biệt về hiệu quả lan truyền này khiến nhiều người sáng tạo nội dung ưa chuộng những biểu hiện cảm xúc và kịch tính hơn. Đằng sau cơn sốt cặp đôi, sự thông đồng giữa tâm lý người hâm mộ và tiếp thị ngành công nghiệp. Tại sao rất nhiều người vẫn nhiệt tình ghép đôi các cặp đôi, ngay cả khi biết rằng đó có thể là sự diễn giải quá mức. Từ góc độ tâm lý, hành vi của người hâm mộ các cặp đôi được thúc đẩy bởi những động cơ cảm xúc phức tạp. Việc ghép đôi một cặp đôi nào đó ở một mức độ nào đó là một hình thức thỏa mãn gián tiếp khi không thể tìm thấy người bạn đời lý tưởng trong đời thực. Họ chiếu cảm xúc của mình lên cặp đôi yêu thích, nhìn thấy họ hạnh phúc như thể chính họ cũng đã tìm thấy tình yêu. Trải nghiệm cảm xúc ít rủi ro, ít tốn kém này cho phép mọi người trải nghiệm cảm giác yêu đương mà không cần thực sự tham gia. Ngành công nghiệp giải trí đã tận dụng triệt để nhu cầu tâm lý này. Trong thời gian quảng bá cho một bộ phim truyền hình, các nhóm làm phim rất vui khi thổi phồng các chủ đề về cặp đôi, sử dụng chiến lược tiếp thị, mờ ranh giới để tăng cường lòng trung thành của người hâm mộ và giá trị thương mại. Khi bộ phim Tình yêu thành phố của Bạch Lư và Vương Hề lên sóng, cặp đôi màn ảnh Thạch Nhiễu và Trịnh Thư Di đã thu hút sự chú ý rất lớn. Những cảnh hôn và tương tác vui vẻ của họ trên phim trường đã trở thành chủ đề nóng hổi trong cộng đồng người hâm mộ. Tuy nhiên, việc cân bằng lợi ích thương mại với định hướng nội dung vẫn là một thách thức. Một số người hâm mộ kéo dài chuyện tình lãng mạn trên màn ảnh vào đời thực, diễn giải quá mức lời nói và hành động của các diễn viên. Khi những diễn viên này cố gắng chuyển sang các vai diễn khác, họ có thể gặp phải sự phản đối từ những người hâm mộ này. Các báo cáo cho thấy Vương Hề đã gặp phải sự phản đối từ người hâm mộ khi thử sức với vai diễn người đàn ông mạnh mẽ, cho thấy việc gán mác cứng nhắc như vậy thực sự có thể hạn chế sự phát triển nghề nghiệp của một nghệ sĩ. Các thuật toán mạng xã hội và các chủ đề thịnh hành khuếch đại hiệu ứng này. Các video và truyện fanfiction do cư dân mạng biên tập tràn ngập mạng xã hội với những bình luận như hai gương mặt uy quyền, hai con người đáng yêu, phản ánh sự tán thành của khán giả đối với ngoại hình của họ nhưng có khả năng vô tình củng cố mối liên kết cặp đôi trên màn ảnh. Khi các hashtag như thăng WANGSEDIINTRUDESONBAILUFILMINGSET thăng đạt hơn 100 triệu lượt xem chỉ trong một ngày, sự lan truyền của câu chuyện không còn hoàn toàn nằm trong tầm kiểm soát của đội ngũ quản lý nghệ sĩ nữa. Với tư cách là người xem, làm thế nào chúng ta có thể xây dựng lại ranh giới của việc tiêu thụ nội dung một cách lý trí? Đối mặt với tình huống này, chúng ta, với tư cách là người tiêu dùng nội dung, thực sự có thể đưa ra những lựa chọn lý trí hơn. Chuyển từ chủ nghĩa soi mói sang tập trung vào chính tác phẩm là một con đường khả thi. Tính cách vui vẻ và thái độ không mệt mỏi của Bạch Lộc trong quá trình tìm kiếm nguồn cung ứng trong Dear In, cùng với nỗ lực và sự trưởng thành của Vương Hạc Đệ từ một người mới đến vị trí quản lý nhà trọ đó mới thực sự là những khía cạnh đáng chú ý. Khi họ cùng nhau quản lý nhà trọ, với sự phân công lao động rõ ràng và tinh thần đồng đội ăn ý, sự tương tác tự nhiên và thoải mái của họ chính là một nguồn động lực tích cực, không cần thêm bất kỳ sự mơ hồ nào. Học cách đọc hiểu nội dung truyền thông một cách khách quan cũng rất quan trọng. Khi đối mặt với những tiêu đề như phân tích giao tiếp bằng mắt hay giải mã ngôn ngữ cơ thể, hãy tự hỏi, đây là sự thật hay chỉ là diễn giải? Nguồn tin có đáng tin cậy không? Mục đích của người đưa tin là gì? Bạch Lộc từng công khai chia sẻ rằng cô ấy đã chọn bài hát đám cưới của mình và Vương Hạc Đệ đã đáp lại một cách ấm áp, anh sẽ chơi bài hát này cho em trong đám cưới của em. Lời chúc chân thành này đã được cư dân mạng khen ngợi là nhẹ nhàng nhưng khéo léo, và những tương tác dựa trên sự thật như vậy có giá trị hơn nhiều so với những suy đoán vô căn cứ. Một cộng đồng người hâm mộ lành mạnh cần được xây dựng trên sự tôn trọng. Điều này bao gồm việc tôn trọng không gian cá nhân của nghệ sĩ, không xâm phạm quyền riêng tư của họ, không ép buộc tương tác ngoài đời thực và không công kích các nhóm khác.
Một số người hâm mộ tự nguyện tuân theo nguyên tắc 30, không xâm phạm quyền riêng tư, không ép buộc tương tác ngoài đời thực và không công kích các nhóm khác. Mặc dù sự tự kỷ luật này không thể loại bỏ hoàn toàn việc diễn giải quá mức, nhưng ít nhất nó làm cho bầu không khí thảo luận lành mạnh hơn, giữ vững ranh giới giữa những ồn ào. Nhìn lại, lý do Bạch Lộc mặc áo khoác của Vương Hạc Đệ hôm đó có thể tóm gọn lại trong một điều: khi cô nói mình lạnh, anh ấy tình cờ nghe thấy và hành động rất nhanh đến nỗi trước khi cô ấy kịp nghĩ mượn của ai, chiếc áo khoác đã ở trước mặt cô ấy rồi. Trong ngành giải trí, một khi tình bạn giữa nam và nữ bị soi xét kỹ lưỡng, những điều đơn giản trở nên phức tạp. Khi Bạch Lư và Vương Hà Đế cùng nhau đi chợ trong chương trình Dear In và bị người qua đường nhầm là anh em, Bạch Lư đã hài hước đáp lại: anh ấy là anh họ tôi. Sự tương tác thoải mái và tự nhiên này lẽ ra phải là hình mẫu lý tưởng giữa đồng nghiệp hoặc bạn bè, nhưng dư luận lại có logic riêng của nó. Khi mạng xã hội diễn giải chỉ một cái nhìn thoáng qua trong 0,5 giây là sự ngọt ngào, định nghĩa một hành động giúp đỡ đơn giản là chiều chuộng, và miêu tả những tương tác tự nhiên giữa bạn bè là bằng chứng của một mối tình lãng mạn, ranh giới của tình bạn liên tục bị làm mờ và xói mòn thông qua sự diễn giải liên tục này. Vấn đề thực sự có thể không phải là liệu có sự mơ hồ giữa những người nổi tiếng hay không, mà là liệu chúng ta, với tư cách là người xem và người tiêu dùng, có còn giữ được sự tôn trọng đối với ranh giới hay không. Khi Vương Hà Đế chia sẻ quan điểm về hôn nhân và các mối quan hệ với Bạch Lư, gửi lời chúc chân thành với câu nói: vào ngày cưới của em, anh sẽ bật bài hát này cho em nghe. Chúng ta nên nhìn thấy sự ấm áp giữa những người bạn, chứ không phải cố gắng diễn giải bất kỳ tín hiệu ẩn nào. Lần tới khi chúng ta thấy những phân tích về chuyện phiếm tương tự, có lẽ chúng ta nên dừng lại và xem xét liệu cách diễn giải này dựa trên sự thật hay trí tưởng tượng, liệu đó là sự tập trung vào màn trình diễn chuyên nghiệp của nghệ sĩ hay là sự soi mói vào đời tư của họ, bởi vì sự tôn trọng thực sự bắt đầu bằng việc cho phép tình bạn tồn tại như vốn có, chứ không phải ép buộc nó vào kịch bản do chúng ta tưởng tượng ra. Khi Bạch Lộc, giả danh khách hàng bí ẩn X, gọi điện đến số khách sạn Dear In 2026 và cố tình dùng phần mềm đổi giọng để che giấu giọng nói của mình, có lẽ cô ấy không ngờ rằng sự bất ngờ này sẽ tan vỡ chỉ trong vòng 30 giây. Vương Hạc Đệ buột miệng sau khi chỉ nghe được 2 câu: giọng cô ta giống Bạch Lộc quá. Và khi Senjue nhanh chóng nói thêm, ngay cả nhịp điệu nói chuyện của cô ta cũng giống nhau, hoàn toàn vạch trần cô ta. Câu nói trêu chọc trìu mến của Vương Hạc Đệ, ai lại mời cô làm khách chứ, hẹn gặp lại sau nhé, đã trở thành câu mở đầu cho cuộc hội ngộ của những người bạn cũ này. Họ tương tác liên tục trên chương trình và cũng thường xuyên bị bắt gặp có những buổi gặp gỡ riêng tư ngoài màn ảnh, bắt đầu từ bức ảnh chụp lén cảnh họ ôm nhau tại một chợ rau ở Đan Châu, Hải Nam vào ngày 23 tháng 1 năm 2026. Tình bạn 5 năm được vun đắp trên chương trình Tình yêu trong hành động năm 2021 dường như đang trải qua một sự thay đổi, được ghi lại bởi cả máy quay và những người qua đường. Phải chăng tình bạn của họ quá không thể tách rời? Bài viết này sẽ theo dõi những diễn biến mới nhất trong mối quan hệ của họ, phân tích sự thay đổi trong sự chú ý của cư dân mạng từ những tương tác trong quá khứ đến các hoạt động gần đây, phân tích bằng chứng mới nhất sự chồng chất của các sự trùng hợp giữa trải nghiệm của cư dân mạng với các tương tác chương trình. Ngày 23 tháng 1 năm 2026, một loạt ảnh chụp đời thường tại chợ nông sản ở Đan Châu, Hải Nam ngay lập tức trở thành tâm điểm chú ý của toàn bộ cộng đồng mạng. Vương Hề Đam và Bạch Lược đang quay phim Nhà trọ thân yêu 2026. Nhiệm vụ của họ là mua nguyên liệu cho nhà trọ. Trong ảnh, Vương Hề Đam vừa vác xong cả một thùng dừa và 8 chai nước khoáng, người đẫm mồ hôi và rõ ràng là rất mệt mỏi. Ngay sau đó, anh tự nhiên nhẹ nhàng tựa đầu lên vai Bạch Lược để nghỉ ngơi. Bạch Lược không hề nhíu mày, thay vào đó, cô quay đầu lại và mỉm cười đáp lại. Cả hai đều trông rất thư thái và không hề lo lắng về hình ảnh người nổi tiếng của mình. Khoảnh khắc đời thường tại chợ này nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội, với hashtag Thăng Wang Hidizana Golden Beauty Soda Thăng trở thành xu hướng và thu hút hơn 100 triệu lượt xem chỉ trong một ngày. Điều thực sự gây xôn xao dư luận là sự liền mạch của cảnh quay đó không chỉ là một cuộc gặp gỡ tình cờ trong lúc quay phim, mà còn là một cái nhìn công khai về những tương tác ngoài đời thực của hai người. Khi bị người qua đường nhầm là anh em, Bạch Lộc hài hước đáp lại: anh ấy là anh họ của tôi, và Vương Hạc Đệ ngạc nhiên hỏi lại: cái gì? Khoảnh khắc tương tác tự nhiên này được cư dân mạng ca ngợi là một khoảnh khắc bạn thời thơ ấu, kinh điển. Chi tiết của toàn bộ quá trình mua sắm được ghi lại một cách tỉ mỉ hơn nữa. Vương Hạc Đệ vô thức che chắn cho Bạch Lộc từ bên trong để tránh đám đông, và những hành động nhỏ như đưa khăn giấy cho cô lau tay cũng được truyền tải chính xác. Trong khi chọn rau, Bạch Lộc lẩm bẩm: phóng viên Trân phải so sánh giá ở 3 cửa hàng khác nhau khi mua rau. Vương Hạc Đệ lập tức đáp lại: thưa ngài Si, chúng ta có nên gọi thêm một suất hải sản không? Một sự gợi nhớ khéo léo đến những tương tác giữa các nhân vật trong Tình yêu thành phố. Khi cả hai nhận ra mình đang bị người qua đường chụp ảnh, Vương Hạc Đệ nhớn mày ra hiệu chạy đi. Bạch Lộc cố nén tiếng cười, nhún vai:
và vô tình làm đổ giỏ rau khi quay người lại. Lời xin lỗi vội vàng của cô được miêu tả giống như những người bạn thời thơ ấu về quê ăn Tết. Phản ứng của cư dân mạng cho thấy một sự thay đổi rõ rệt. Trên mạng xã hội, những bình luận ủng hộ tình bạn sâu sắc vẫn chiếm ưu thế, xem đó là sự thể hiện tự nhiên của tình bạn 5 năm. Tuy nhiên, những đồn đoán rằng mối quan hệ của họ không chỉ đơn thuần là tình bạn đã tăng lên đáng kể. Sau khi Reuters dò dỉ thông tin, những bình luận phổ biến bao gồm lời khen ngợi dành cho họ vì là ví dụ điển hình về tình bạn cởi mở và chân thành trong ngành giải trí Trung Quốc, cũng như những lời chế giễu vui vẻ về câu chuyện đời thực về cuộc sống hôn nhân của Xian và Cheng Sui. Việc phơi bày toàn diện này, từ đồng nghiệp đến những chi tiết cá nhân, đã khiến nhận thức của công chúng về mối quan hệ của họ trở nên phức tạp và đa chiều hơn. So sánh tương tác lịch sử từ sự phát triển của nhãn anh chị em ruột đến tần suất tương tác, hãy quay ngược lại thời điểm ban đầu. Năm 2021, Vương Hạc Đệ và Bạch Lộc trở thành bạn bè khi cùng tham gia bộ phim truyền hình Tình Yêu Thành Phố. Cả hai vào vai Xian và Cheng Sui trong phim, và tính cách hợp nhau đã dẫn đến tình bạn ngoài đời thực. Bạch Lộc từng thừa nhận rằng cả hai là cặp đôi ồn ào nhất trên phim trường, và những điệu nhảy ngẫu hứng cùng những lời trêu chọc vui vẻ trên phim trường đã gieo mầm cho sự ăn ý sau này của họ. Trong những lần tương tác ban đầu, cách gọi anh em ruột là cách cả hai công khai định nghĩa mối quan hệ của mình. Trong các chương trình giải trí và phỏng vấn, Bạch Lộc đã nói đùa rằng hai chúng ta đứng cạnh nhau trông giống anh em ruột, khiến nụ cười của Vương Hạc Đệ thoáng chốc chững lại. Sự thay đổi tinh tế trong biểu cảm vi mô này thường được tâm lý học hành vi giải thích là sự khó chịu phát sinh từ mâu thuẫn giữa nhận thức tiềm thức bên trong và định nghĩa bên ngoài. Hơn nữa, phản ứng ngạc nhiên và trợn tròn mắt của Vương Hạc Đệ khi Bạch Lộc bất ngờ nói thêm anh ấy là anh họ của tôi, được xem là sự phản kháng vô thức đối với cách gọi mối quan hệ này. Trong 5 năm qua, cả hai xuất hiện cùng nhau thường xuyên hơn. Từ những lần hợp tác đầu tiên trong các bộ phim truyền hình đến những lần xuất hiện ngắn ngủi cùng nhau trên các chương trình giải trí như Hello Saturday và Universe Flashing, Please Note, và sau đó là sự xuất hiện thường xuyên cùng nhau trên Dear In 2026. Vào năm 2026, tần suất và các dịp tương tác của họ đã cho thấy một sự thay đổi rõ rệt. Bạch Lộc thẳng thắn tuyên bố trên Dear In rằng một trong những mục tiêu chính của cô khi tham gia chương trình là nếm thử tài nấu ăn của Vương Hạc Đệ, và hài hước nhận xét rằng ăn uống rất quan trọng, một cách diễn đạt trực tiếp trái ngược với những lần tương tác lịch sự trước đó của họ. Sự phát triển của tương tác thậm chí còn đáng chú ý hơn. Từ những mối quan hệ lịch sự đến những lời trêu đùa tự nhiên và giao tiếp bằng mắt, sự tương phản trong từng chi tiết rất nổi bật, với ánh nhìn tự hào của Vương Hạc Đệ dành cho Bạch Lộc trở thành một khoảnh khắc đặc trưng. Khi Bạch Lộc khéo léo chuyển hướng sự chú ý của cô bé 1 tuổi rưỡi, máy quay đã ghi lại biểu cảm của Vương Hạc Đệ, được người xem mô tả là niềm tự hào chân thành, như thể đang nói, nhìn kìa, cô bé thật tuyệt vời. Ánh nhìn dịu dàng này thường được coi là biểu hiện của sự thân mật trong nghiên cứu về giao tiếp phi ngôn ngữ, phản ánh sự đồng cảm về mặt tâm lý và cảm giác kết nối. Sự nhất quán trong các kiểu hành vi cũng tạo nên một con đường rõ ràng cho sự phát triển tương tác giữa họ, từ phản ứng phòng thủ trước biệt danh anh chị em đến sự chăm sóc tỉ mỉ dành cho Bạch Lộc khi cô ấy ốm, đến việc khen ngợi quá mức những việc đơn giản, và cuối cùng là ánh nhìn tự hào và khẳng định. Sợi chỉ này cho thấy một quá trình cảm xúc có thể dần dần sâu sắc hơn hoặc tự nhiên nảy sinh khi bệnh thấp khớp của Bạch Lộc tái phát. Trong khi mọi người khác đang bận rộn chăm sóc cô ấy, Vương Hạc Đệ lập tức ngẩng đầu lên hỏi thăm tình trạng của cô, nhẹ nhàng hỏi xem cô có muốn đi nghỉ một chút không. Sự quan tâm này không phải là một lời chào hỏi lịch sự theo khuôn mẫu, mà là sự quan tâm chân thành và ấm áp.